Dần trăng khi khuyết khi tròn, chợ nay tan vẫn mai còn hộp đông. Qua cơn bão táp gió giông, con thuyền đại đạo xuôi dòng nước đi. Sông nhồi mặt sông hoàng chi, quyết cầm dừng lại để đi lộn về. Dù cho xa cách sở tài, tình yêu cô quốc không hề lãng phai. Nhiều đêm tay trắng thở dài, mượn nơi giấc mộng hồn bay về nhà. Thường khi trông thấy mẹ già tranh chạy thao thức gì là nhớ con. Tuổi cao có vẻ gầy mòn, nhưng lòng thương trẻ vẫn còn như xưa. Khắc khe mái tàu xa đưa, con nơi đất khách mẹ chờ trời Nam. Đền ơn sanh dưỡng chưa kham, lòng còn căng đứt không làm sao vui. Cánh buồm khi gặp gió xuôi, bay về gặp mẹ mới nguôi trong lòng. Đem câu Phật giáo đại đồng, để thay chữ hiếu nguyện trong buổi này. Cuối xin mẹ nhận nơi đây, thử cho con trẻ những ngày đi xa. Tạm ngưng chữ hiếu ở nơi nhà, để lo hiếu khắp người ta hoàn cầu. Hiếu nhà hứa chẳng mất đâu, nếu bề hiếu đạo hoàn cầu làm xong. Cuối sinh mẹ hãy vui lòng, hiến con cho khắp đại đồng nhân sinh. Đem cầu thế giới hòa bình, để thay cho việc hiếu tình cá nhân. Nếu hòa bình khắp xa gần, hiếu nhà tất cùng lấy phần an vui. Mẹ nên thương khắp mọi người, lòng còn lòng thương trẻ nên nuôi ít nhiều. Tinh thần Phật giáo cao siêu, luôn luôn mở rộng tình yêu nhân loại. Xa nhau việc đáng buồn thay, những mùi đạo pháp được bay khắp cùng. Việc tu truyền ba tư tông, mở đường nhân loại sống chung hòa bình, gọi kêu thế giới đậm tình. Đứng lên ngăn các chiến tranh, trong đời làm cho yên tĩnh khắp nơi. Ấy là bổn phận của người biết tu, ngôi sao nhân loại mờ lũ, bởi mây nguyên tử cứ bu kéo vào. Tâm hồn đạo đức càng cao, càng lo thế giới làm sao cho hòa, làm cho thiên hạ gần xa. Người thương người mới gọi là người tu, lòng người tu thể trăng thu. Làm cho sáng mắt hoàn cầu nhân gian, chữ tu nếu được tràn lan thì là chiến quả lại càng bớt đi. Tinh thần bác ấy từ bi, hòa bình hạnh phúc không chi sánh bằng. Đạo binh nhất thiết cấm ngăn, là điều Phật giáo thường hằng chủ trương.
mẹ già chắc cũng tán dương, làm người thì phải biết thương loài người. Xét suy cho cản sự đời tu là hạnh phúc của người trần gian. Dù cho tốt bực giàu sang chữ tu không biết như thuyền nước vô. Lấy gian hùng tạo cơ đồ đâu bằng lấy đức Nam Mô xây thành. Của người lấy sức ra được nay nhưng khó giữ gìn đến mai. Mình có tay người có tay, thắng thì cũng sẽ mặt mày, chứ không sức không thể thắng được lòng. Lòng không thắng được chớ hồng bình an, người đời nay rất khôn ngoan, biết thêm đạo đức như vàng cảm châu. Thông minh mà thiếu đạo màu, phải như cái đèn dầu không tim. Hoàng cầu đang lúc trầm nghiêm, nhà tù bó gối ngồi im sao đành. Đã là người biết tu hành, cố nhiên là phải giáo tình thương yêu. Thấy đời khổ ít còn nhiều, ra tay cứu vớt là điều Phật khuyên. Từ xưa các bậc thánh hiền đã làm như thế, không điên đời này. Cuối sinh mẹ nhận nơi đây là điều con trẻ đang gây mái chèo. Từ bi gương ấy quyết theo, dù chưa lao ly khó nghèo cũng cam. Mẹ già nơi chốn trời Nam, kiếp này con trẻ đành cam lỗi niềm. Nhân sinh đang lúc đắm chìm, con thuyền đại đạo lo tìm vớt lên. Tuy là mặt biển mong manh, nhưng mà không thể lạc quên đường về. Thế nào bên giác cũng kề mặt, dù sông gió bốn bề ngược xuôi. Sông trần không thể đánh lui, là nhờ bốn phép tùy thời Phật ban. Đời như cây gỗ rừng quang, pháp màu như thợ sửa sang thành hình. Yêu le cuộc thế mặt tình, cứu đời dù khổ lắm mình vẫn vui. Biết rằng sông gió chưa xuôi, nhưng vì phước huệ cho người phải đi. Bệnh đời đang lúc cấp nguy, nếu không trị gấp còn gì mãn căng. Chưa nguy thì kiếm cách ngăn, đã nguy thì cứu cho an như thường. Yêu dân thì phải lo lường, ấy là bổn phận trên đường tu thân. Đạo khai vì khắp muôn dân, chớ không vì độ riêng thân của mình. Điều này nếu được trọn tin, thì lòng độ thế mà với mình không xa. Trong tâm của Phật Thích Ca, thấy mình với mọi người là một thôi. Lo cho mình khỏi luân hồi, đồng thời cũng đổ cho người siêu thanh. Đạo màu như thể ánh trăng, sáng cho tất cả đâu ngăn riêng mình.
Tuy bầu trời rộng thinh thinh, nhưng mà cái ánh quang minh kém gì đã nguyện học đạo từ bi. Đổ đời là việc không khi nào ngừng, nhất là trong lúc nạn dân. Việc đi cứu giúp càng cần nhiều hơn, người càng mẫu đạo tu chân lòng càng cảm động trước cơn khổ đời. Mẹ già ở chốn phương trời, điều này chắc đã hiểu rồi phải chăng? Quy Phật, quy Pháp, quy Tăng, tam quy ngũ giới lòng hằng nhớ ghi. Nói theo dấu Phật mà đi, vừa theo Pháp Phật mà trí khỏi lầm. Tu mà giới luật không cầm, như cầu muôn bắt thiếu mầm khó nên. Tháng từ một nấc leo lên đạo, từ ngũ giới làm nên nhập môn. Giới răng càng biết trọng tôn, những điều tội lỗi càng không phạm vào. Nhà tu cần phải kêu gào quy y, nhớ liệu cách nào cho y. Xưa kia Phật đã làm gì, bây giờ mình cũng phải tùy làm theo. Đâu đành buộc đòi quăng neo, con thuyền đại đạo phải chèo khắp nơi. Nếu không cứu được người đời, từ bi nguyện ấy chưa nuôi trong lòng. Không phân Nam Bắc Tây Đông, nơi nào cũng quyết đục sông dắt diều. Việc không nhắm mắt đánh liều, mà là ý định làm theo lòng từ. Tâm không thiên chấp vị tư, thương yêu tất cả loài người như nhau. Đem câu bình đẳng gieo vào, phá tan cô chấp sắc màu trắng đen. Giàu sang hay kẻ nghèo hèn, cũng là người cả nên xem cho đồng, chứ nên lấy cơ dốt không. Bẻ bay làm mất lẽ công con người, kẻ sanh ra dưới gầm trời cũng lòng số phận luân hồi như nhau. Như là quyến thuộc khác nào, thương nhau thì được hại nhau sao đành. Không ai được hưởng trường sanh, giúp nhau được sống yên lành tốt hơn. Ban bằng chiến lụy ngã nhân, cho người người được sống gần gũi nhau. Người ta suốt kiếp khổ đau, đâu còn thiếu sót phải đào tạo thêm. Giúp nhau cho được sống êm, chứ làm nhau chịu sống thêm khổ nàng. Hòa nhau cách cũng quá vàng, nghịch nhau vàng cũng nát tan thành bùng. Hòa nhau cùng được thông dung, nghịch nhau cùng đến đường cùng mà thôi. Làm lành cũng sống được rồi, đâu cần làm dữ mới nuôi được mình. Sống cho đúng lẽ công bình của người, chớ có sanh tình lấy ngang. Đồng tâm diệt bảo trừ gian, để cho hết cảnh ức oan trong đời. Cũng làm nghề nghiệp tốt tươi, để cho đời sống con người quý cao. Thấy hư thì bỏ chừa mau, những điều từ thiện đua nhau lo làm.
Một người việc lớn không kham, nhiều tay họp lại để làm thì xong. Cùng chung nam bắc một lòng cõi trần, muốn đổi tiên bồng có chi. Rủ nhau làm việc từ bi, bao nhiêu cảnh tượng thảm nguy mất lành, nếu ai cũng được hiền nhân. Hòa bình trở lại không cần phải kêu, người coi người rẻ như rèo lá, vì người quá thiếu điều từ bi. Nếu người lòng có đạo nghi, sẽ không làm những sự gì hại ai. Giúp người thì rất sẵn tay, hại người thì chối tự ngay không làm. Đâu chờ những việc siêu phàm, người thường cũng có thể làm từ bi. Để tâm chịu khó xét suy, đạo màu có nghĩa quyền bí vô cùng, biết đem đạo lý mà dùng. Bao nhiêu sầu khổ phá tung, không còn đạo màu nếu giữ cho tròn. Việc nhà việc nước đâu còn trái ngang. Sự tu quy báo hơn vàng, cứu đời vượt khỏi muôn ngàn khổ lao. Bạc vàng sẽ bị tiêu hao, tu hành được phước chẳng bao giờ mòn. Đức tuy không thấy mà còn, tài tuy thấy đó nhưng mòn không hay. Đức thì được hưởng lâu dài, tài thì chỉ được hưởng xài ngắn mau. Người tu việc đức phải trao, bằng câu niệm Phật bằng bao việc lành. Tu làm lợi ích nhân sanh, chứ không tu lỗi ngồi quanh tay chờ. Tu cần trừ tâm lưu mờ, mới là giúp kẻ khác nhờ sự tu. Phật thì muôn pha lớp ngu, nên truyền dạy các pháp tu cho người. Tu là giác ngộ sự đời, chứ không mê muội như hồi chưa tu. Tánh ngu như thể kẻ thù, không trừ được nó sự tu không thành. Tuy là người rất hiền lành, nếu không tu cũng khó minh mẫn lòng. Có tu thì trí mới thông, ở đời các việc đục trong, biết rành muốn thâm nên mới tu hành. Nào ai lại muốn tu thành dốt ngu. Tu thâm đúng nghĩa chữ tu, tu ngu là trái đạo màu Thích Ca. Tu thâm mới thấy đường ra, tu ngủ luôn cuốn như gà ban đêm. Tu mà để bị ngu thêm, đó là tại nhận hiểu lầm nghĩa tu. Chưa tu thì tối như mù, tu rồi phải sáng như người thấy ra. Chưa tu thì Phật cách xa, tu rồi phải được Di Đà gần bên. Chưa tu như thể kênh kênh, tu rồi thì phải như chim phụng hoàng. Chưa tu còn thấy bảo tàng, tu rồi phải trở nên hàng hiền nhân. Chưa tu hay tánh giận hờn, tu rồi thì phải khoan nhân trong lòng. Chưa tu như thể mũi mầm, tu rồi thì phải như tầm nhã tơ.
chưa tu anh trả thù nhớ, tu rồi thì phải như là quan công. Chưa tu còn quá hẹp lòng, tu rồi thì phải rộng trong tánh tình. Chưa tu cứ sự bất minh, tu rồi thì phải thông bình ở ăn. Chưa tu phạm lỗi thượng hằng, tu rồi thì phải hiền năng vuông tròn. Chưa tu đắng tở bòn hòn, tu rồi thì phải ngọt ngon như đường. Chưa tu cậy thế hùng cường, tu rồi thì phải biết đường kim cung. Chưa tu như nọc rắn hung, tu rồi như nước miếng rồng trên mây. Chưa tu nghiệp ác thường gây, tu rồi thì phải chứa đầy thiện nhân. Chưa tu lời phải bất thần, tu rồi lẽ chánh vui mừng để nghe. Chưa tu còn tinh khách khe, tu rồi lòng phải đổi ra dễ dàng. Chưa tu thường tâm quan mang, tu rồi lòng phải vững vàng luôn luôn. Chưa tu giữ tở câu cuồng, tu rồi thì phải hiền dường kỳ lân. Chưa tu chỉ nghĩ riêng thân, tu rồi phải nghĩ đến dân khắp cùng. Chưa tu như cá trong thùng, tu rồi như thể chim hồng bay cao. Chưa tu như mặt nước sao, tu rồi như tuyết bỏ vào hồ châu. Chưa tu còn loạn trong đầu, tu rồi trí não như bầu trời thanh. Chưa tu mười giữ một lần, tu rồi giữ phải đổi thành hiền lương. Chưa tu hôi tợ cá ương, tu rồi như thể hoa hương thơm tho. Chưa tu tinh ít quanh có, tu rồi lòng giá phải cho thẳng bằng. Chưa tu bà nói bà ăn, tu rồi thì phải nấp nhân nói làm. Chưa tu mỗi việc mỗi tham, tu rồi thì chẳng còn ham sự đời. Chưa tu thì lấy nặng lời, tu rồi thì phải giúp người nhẹ lo. Chưa tu thì đóng cửa kho, tu rồi phải bố thí cho kẻ nghèo. Chưa tu việc quấy còn đeo, tu rồi việc phải làm theo mỗi ngày. Chưa tu khinh nghĩa trọng tài, tu rồi trọng nghĩa không hay trọng tiền. Chưa tu chưa rõ tục tiên, tu rồi phải biết đâu thiền đâu không. Chưa tu còn ở hai lòng, tu rồi thì phải thủy chung một tình. Chưa tu hung dữ như tinh, tu rồi như Phật hiền lành hơn ai. Chưa tu lời hẹn còn sai, tu rồi việc mưa với ai giữ tròn. Chưa tu việc phước không bòn, tu rồi phước chẳng để mòn cứ thêm. Chưa tu lòng chẳng hề êm, tu rồi tâm trí ngày đêm tịnh bình. Chưa tu đức hạnh không dình, tu rồi phải giữ tánh tình đoan trang. Chưa tu còn thoái dọc ngang, tu rồi giữ cách ở ăn kính nhường. Chưa tu rối việc can tường, tu rồi sắp đặt gia đường quy mô.
chưa tu ăn nói hồ đồ tu rồi lời lẽ phải cho đàng hoàng. Chưa tu khói lạnh trên bàn, tu rồi thì phải đèn nhang cho thường, chưa tu phải lạc tổ đường. Tu rồi việc mẹ cha thường chăm nom, chưa tu con cháu không dòm, tu rồi phải giải tự tôn hiển lành. Chưa tu danh lợi còn tranh, tu rồi coi biết lợi danh như thường, chưa tu còn tứ đổ tường, tu rồi thì phải một đường tây quy. Chưa tu còn thói vô nghi, tu rồi đã thọ ân chi phải đền. Chưa tu tánh nhận hay quên, tu rồi việc đáng nhịn liền nhớ ngay. Chưa tu vật dục dễ sai, tu rồi thì nhiêu khó lai chuyển lòng. Chưa tu thấy nặng như đồng, tu rồi thấy nhẹ lông hồng còn thua. Chưa tu còn tánh a vua, tu rồi thì chẳng nịnh lùa một ai. Chưa tu như kẻ tù đày, tu rồi như kẻ đứng ngoài tự do. Chưa tu sanh tử không lo, tu rồi sanh tử không cho đâm chồi. Chưa tu biển khổ còn trôi, tu rồi thì phải nên lên ngồi tòa sen. Chưa tu nhiều sự ố quen, tu rồi các việc hư hèn bỏ đi. Chưa tu kiến nghĩa bất di, tu rồi thấy kẻ lâm nguy giúp liền. Chưa tu lơ việc sớm riền, tu rồi thì nhớ kết liên xa gần. Chưa tu chỉ nghĩ riêng thân, tu rồi phải biết nhắc cân đến người. Chưa tu ai quý thì cười, tu rồi chỉ dạy cho người chẳng khinh. Chưa tu gắt gỏng tánh tình, tu rồi thì phải lòng mình mở ra. Chưa tu còn móng viết tà, tu rồi phải được bình hòa trong tâm. Chưa tu còn phạm tà dâm, tu rồi thì chẳng để lâm dục tình. Chưa tu ma quỷ còn tin, tu rồi chỉ một lộ trình Phật gia. Chưa tu không niệm gì đà, tu rồi thì phải thường là nam mô. Chưa tu còn tưởng mơ hồ, tu rồi mỗi niệm phải cho rõ ràng. Chưa tu ngơ việc tây phan, tu rồi bị ngạn mong sang mỗi ngày. Chưa tu còn bận cần ai, tu rồi phải gỡ rảnh tay giết đời. Chưa tu đạo đức còn lời, tu rồi đạo đức lo mới lo chiều. Chưa tu đầy tánh ngạo kiêu, tu rồi chỉ biết thương yêu một tình. Chưa tu chỉ biết cho mình, tu rồi phải biết nhân sinh khắp cùng. Chưa tu cậy lấy sức hùng, tu rồi không lấy binh nhung làm cường. Chưa nói không nhường, tu rồi thì phải hiện lương ngôn từ. Chưa tu mộng tưởng hồ tư, tu rồi lấy nghĩa chân như làm nền. Chưa tu ân nghĩa hay quên, tu rồi ân nghĩa đắp đền vẹn thân.
chưa tu còn tánh ngã nhân, tu rồi nhân ngã biệt phân không còn, chưa tu còn nói dở ngon, tu rồi chỉ dùng nó lòng để tu. Chưa tu ai đụng là thù, tu rồi phải bỏ chấp câu trong lòng. Chưa tu phải quý không thông, tu rồi thì dịp dạy công phải rành. Chưa tu chưa biết trượt thân, tu rồi thì phải hiểu rành tục tiên. Chưa tu siêu dẻo như điện, tu rồi thì thấy hết điên đảo lòng. Chưa tu bị vật làm ngông, tu rồi còn để mê lòng sao nên. Chưa tu chưa biết đường lên, tu rồi phải ráng vượt trên lối phàm. Chưa tu đời đảo lam nhâm, tu rồi đời đảo phải khám mỏi bề. Chưa tu chưa biết giác mê, tu rồi mê giác nhất tài phải thông. Chưa tu để tối trong lòng, tu rồi phải bật đèn hồng tại tim. Chưa tu bát nhã chưa tìm, tu rồi đại đạo phải xem cho tường. Chưa tu như thể mù sương, tu rồi như anh thái dương chiếu vào. Chưa tu chưa rõ vàng thao, tu rồi phải biết đường nào siêu thân. Chưa tu để lạc bổn căn, tu rồi bên cũ phải phân trở về. Chưa tu thần trí liệt tê, tu rồi thần trí kinh ngay quật cường. Chưa tu còn để oan ương, tu rồi cực lực mở đường quang minh. Chưa tu ma quỷ còn khinh, tu rồi làm các yêu tinh lục đầu. Chưa tu giải thoát không cầu, tu rồi giải thoát là đầu ý mong. Chưa tu tạp niệm trong lòng, tu rồi thì phải dung thông tinh thần. Chưa tu nhắm mắt đưa chân, tu rồi thì phải định phân mới làm. Chưa tu trăm việc đều phàm, tu rồi trăm việc đổi làm thánh nhân. Chưa tu tâm chi dễ khẩn, tu rồi tâm chi keo sơn một màu. Chưa tu không xét trước sau, tu rồi sao trước đón rào kỳ can. Chưa tu đủ thứ tham gian, tu rồi thì chẳng còn màn lợi danh. Chưa tu chưa biết tử sanh, tu rồi sanh tử cố tình vượt qua. Chưa tu không sợ ấy hà, tu rồi sợ nó hơn là dịch ngôn. Chưa tu thì lắm tự tôn, tu rồi thì chẳng khoe khôn một lời. Chưa tu không sợ luật trời, tu rồi nhân quả chẳng hồi nào quên. Chưa tu làm kẻ khóc rên, tu rồi chẳng để ai nên nỗi sầu. Chưa tu tình nghĩa không sâu, tu rồi tình nghĩa một bầu trời cao. Chưa tu còn ý gạt nhau, tu rồi chẳng một chút nào giả tâm. Chưa tu còn để người lầm, tu rồi nghe kẻ mê tầm giúp ngay. Chưa tu còn nói đắng cay, tu rồi lời lẽ thẳng ngay ngọt ngào. Chưa tu còn nói hỗn nào, tu rồi mở miệng đầy màu lễ nghi. Chưa tu còn việc gian phi,
tu rồi chẳng một hành vi giải tà, chưa tu xài phí xa quá. Tu rồi tiết kiệm để mà cho dân, chưa tu còn tâm hận sân. Tu rồi chẳng muốn oán hận một ai, chưa tu chưa biết tội đày. Tu rồi thấy kiếp chẳng ai lạ tù, chưa tu chưa biết mình mù. Tu rồi mới biết mộng sầu là đây. Chưa tu thấy đất trời quay, tu rồi mới biết mình sai thấy lầm. Chưa tu tưởng Phật xa xăm, tu rồi thấy Phật tại tâm của mình. Chưa tu thiếu tánh kiên trinh, tu rồi mới thấy lòng mình dẻo dai. Chưa tu chưa biết mình sai, tu rồi mới thấy xưa nay mình lầm. Chưa tu chưa thấy quyền thâm, tu rồi mới rõ thiền lâm diệu màu. Chưa tu như ca mắt câu, tu rồi như thể rừng sâu cột về. Chưa tu chân lý bỏ bê, tu rồi chân lý là quê hương mình. Chưa tu luật đạo không dình, tu rồi luật đạo khắc in trong lòng. Chưa tu còn tưởng bao đồng, tu rồi thông nhất cõi lòng một nơi. Chưa tu mới mẫn cảnh đời, tu rồi cõi tục lòng rời sạch trong. Chưa tu phi xác phi công, tu rồi mượn kiếp cần hồng đi lên. Chưa tu ngày tháng bỏ quên, tu rồi ngày tháng nhớ đến lo lường. Chưa tu bông ác xem thường, tu rồi thấy nó biết lường số căn. Chưa tu tâm xấu không dằn, tu rồi ý quy biết ngăn biết chừa. Chưa tu còn nói thiếu thừa, tu rồi nhất định phải chừa sàm ngôn. Chưa tu còn tánh bôn chôn, tu rồi thì phải hạnh ngôn dung hòa. Chưa tu còn lộn Phật ma, tu rồi minh việc chánh tà không sai. Chưa tu chẳng sợ diêm đài, tu rồi ngán diệt đầu thai vô cùng. Chưa tu có đạo không dùng, tu rồi lấy đạo đi cúng cho đời. Chưa tu lo việc lỗ lời, tu rồi lo việc đổ người trầm thăng. Chưa tu việc tội càng tăng, tu rồi việc phước phải nâng lo làm. Chưa tu danh lợi còn tham, tu rồi chỉ một lòng ham bồ đề. Chưa tu đời dễ làm mê, tu rồi chẳng để ai bê dỗ lòng. Chưa tu Phật lộ chưa thông, tu rồi giác ngạn trong lòng bàn tay. Chưa tu tâm địa không cài, tu rồi tâm địa tháng ngày bón gieo. Chưa tu ruộng phước leo heo, tu rồi ruộng phước dồi vào trái bông. Chưa tu khô hiểu ở trong lòng, tu rồi tươi tỉnh từ trong chí ngoài. Chưa tu chim chiêu cánh bay, tu rồi rồng được thêm mây phủ vào. Chưa tu cao thấp nghèo giàu, tu rồi bình đẳng với nhau một niềm. Chưa tu còn chịu ngồi im, tu rồi nam bắc kiếm tìm chúng sanh. Chưa tu quên kiếp mộng mành, tu
rồi thấy kiếp phù sanh vô thường, chưa tu nghi việc chiến trường. Tu rồi không ngất chủ trương hòa bình, chưa tu còn muốn sát sinh. Tu rồi bỏ hết tánh tình hại nhân, chưa tu còn kể công ơn. Tu rồi cứu giúp không cần đền chi, chưa tu việc phải bỏ đi. Tu rồi viết phải nhớ ghi để làm, chưa tu nghe đạo không ham. Tu rồi nghe đạo như sam không rời, chưa tu lo việc ăn chơi. Tu rồi lo việc đổi đời tốt ra, chưa tu chỉ biết nôm na. Tu rồi thì phải hiểu ra thật nhiều, chưa tu trí huệ mòn tiêu. Tu rồi trí huệ phải siêu hơn người, chưa tu không biết khổ người. Tu rồi biết thẹn khi người mình sai, chưa tu còn xó rủi mãi. Tu rồi quả phước tự tay mình cầm, chưa tu để mất đạo tâm. Tu rồi tìm cách gieo mầm từ bi, chưa tu khổ chúng lơ đi. Tu rồi thấy khổ chúng thì đồng tâm, chưa tu thấy của muốn xâm. Tu rồi thấy của bỏ nằm cùng ngơ, chưa tu để nước nguy cơ. Tu rồi lo gỡ mối tơ dân tình, mà chưa tu sợ khổ cho mình. Tu rồi sẵn giả hy sinh cho đời, chưa tu dân y để lời. Tu rồi dân y khắp nơi buộc vào, chưa tu còn xé sâu nhau. Tu rồi tranh giết cọ nhau tranh giành, chưa tu bỏ giết nhân sanh. Tu rồi dân chúng rách lành biết lo, chưa tu lo một mình lo. Tu rồi lo mọi người cho ấm lòng, chưa tu bỏ phế ruộng đồng. Tu rồi dục thúc người trồng lúa khoai, chưa tu cảnh sống biệt sai. Tu rồi cảnh sống muốn ai cũng bằng, chưa tu còn muốn riêng ăn. Tu rồi hột muối cũng còn chia đôi, chưa tu xã hội bỏ trôi. Tu rồi xã hội tài bồi phồn vinh, chưa tu tưởng đạo làm thinh. Tu rồi mới biết đạo hành động luôn, chưa tu cho đạo mê cuồng. Tu rồi biết đạo tinh tồn dường bao, chưa tu biết một đồng bào. Tu rồi biết đến năm châu nhân loài, chưa tu tưởng một mình tài. Tu rồi biết kẻ cũng hay như mình, chưa tu thấy yếu công binh. Tu rồi thấy yếu động tình chở che, chưa tu lấy mạnh hâm he. Tu rồi lấy mạnh ra che chở người, chưa tu viết nghĩa còn lời. Tu rồi viết nghĩa không rời lầm lo, chưa tu thấy đạo không to. Tu rồi thấy đạo lớn đo không cùng, chưa tu mình lỗi tự dung. Tu rồi mình lỗi tự trần trị ngay, chưa tu phản tình ít hay. Tu rồi phản tình mỗi ngày không quên, chưa
tu ít xét hư nên, tu rồi tội phước đặt trên tấm lòng. Chưa tu còn giả bởi bồng, tu rồi sống chết một lòng sắc đinh. Chưa tu ít đọc kệ kinh, tu rồi kinh kệ cố tình xem luôn. Chưa tu uống nước quên luồn, tu rồi ăn trái nhớ ơn người trồng. Chưa tu tự ái đầy lòng, tu rồi lấy lẽ chánh công làm đầu. Chưa tu hay tính buồn rầu, tu rồi thường tập lúc nào cũng vui. Chưa tu như lửa còn dùi, tu rồi như nước ngọt bồi trong tâm. Chưa tu tức giận dễ lắm, tu rồi tức giận khó chăm đốt lòng. Chưa tu ít tâm cẩn phòng, tu rồi dè dặt trong lòng nhớ luôn. Chưa tu như cọp sổ chuồng, tu rồi lấy trí làm cương ngựa lòng. Chưa tu ít giữ gia phong, tu rồi chẳng để lỗi trong luân thường. Chưa tu ít biết kính nhường, tu rồi lễ phép luôn luôn giữ gìn. Chưa tu còn thiếu tự tin, tu rồi biết lấy sức mình làm nên. Chưa tu nhân đạo còn quên, tu rồi nhân đạo lo đền đáp xong. Chưa tu không sửa trao lòng, tu rồi lo điểm tu trong tâm tình. Chưa tu hèn yếu lắm mình, tu rồi cứng cỏi trước tình cảnh quý. Chưa tu còn sợ hàng vi, tu rồi chỉ sợ đảo nghì dở dang. Chưa tu thấy khó thì than, tu rồi thấy khó cố tràn lướt qua. Chưa tu lo hết trong nhà, tu rồi biết nghĩ rộng xa đến ngoài. Chưa tu ít giúp đỡ ai, tu chẳng hở tay giúp giùm. Chưa tu nở thế lầm tâm, tu rồi lo gỡ cho xong nghiệp đời. Chưa tu còn thích ăn chơi, tu rồi chỉ muốn cứu đời trầm luân. Chưa tu quyến luyến hầm trần, tu rồi coi thế khi cần bỏ ngay. Chưa tu chỉ biết đời nay, tu rồi biết đến lâu dài đời sau. Chưa tu không thấy trần lao, tu rồi thấy rõ chim bao cánh phàm. Chưa tu riêng lợi thì ham, tu rồi riêng lợi không làm chi vui. Chưa tu đạo chẳng biết mùi, tu rồi mùi đạo vô hồi thơm tho. Chưa tu không biết đường dò, tu rồi thấy kệ kinh cho bến bờ. Chưa tu kinh nghĩa còn mờ, tu rồi kinh nghĩa hiểu ra tinh tường. Chưa tu dễ bước lạc đường, tu rồi giao khắp mười phương không lầm. Chưa tu sống cảnh mê tâm, tu rồi sống cảnh giác tâm hữu tình. Chưa tu chưa thấy Phật linh, tu rồi mới thấy Phật minh vô cùng. Chưa tu hành thiện ngại ngùng, tu rồi hành thiện vô cùng nhiệt tâm. Chưa tu giống Phật không ngâm, tu rồi giống Phật cố làm cho lên.
chưa tu hiếu đạo còn quên, tu rồi hiếu đạo ngày đêm nhớ hoài. Chưa tu chưa thấy lạc loài, tu rồi thấy rõ kiếp đài lẻ loay. Chưa tu đời khổ ít xoay, tu rồi thấy khổ mỗi người chịu riêng. Chưa tu tạo khổ lưu liên, tu rồi biết đoạn nghiệp duyên sau này. Chưa tu gây nợ không hay, tu rồi nợ thể chưa gây biết rồi. Chưa tu giống ác đâm chồi, tu rồi giống ác lần hồi tiêu đi. Chưa tu ác khi phụ gì, tu rồi ác khi tẩu phi không còn. Chưa tu tội lớn phước mòn, tu rồi phước lớn tội thon nhỏ lần. Chưa tu như vật thiêu thân, tu rồi như phụng chinh từng mây cao. Chưa tu thường rước quả vào, tu rồi thì biết đón rào nạn tay. Chưa tu sống đọa chết đài, tu rồi sống ở thác quay về ngôi. Chưa tu bị nghiệp cuốn lôi, tu rồi nghiệp chẳng còn hơi nơi bám vào. Chưa tu giàu khổ ra đau, tu rồi đau khổ ra giàu sạch không. Chưa tu không chủ được lòng, tu rồi tự chủ ở trong tâm hồn. Chưa tu thần trí ám hôn, tu rồi thì phải trí thần quang minh. Chưa tu còn nhẹ lầm tin, tu rồi bình tĩnh phân minh rõ ràng. Chưa tu mây dầm chưa tan, tu rồi phải lột sạch màn vô minh. Chưa tu chưa thấy lòng mình, tu rồi thấy rõ dáng hình của tâm. Chưa tu bốn vách còn nằm, tu rồi bốn vách nhảy phăng ra ngoài. Chưa tu dễ loạn mắt tay, tu rồi hai mắt khó lai chuyển lòng. Chưa tu như thể bướm bông, tu rồi như thể gió giống trên cành. Chưa tu vật cảm tình sanh, tu rồi vật cảm trí minh chánh tà. Chưa tu Phật dân trong nhà, tu rồi Phật chẳng đi xa ngày nào. Chưa tu vật dục khát khao, tu rồi vật dục không nao núng lòng. Chưa tu như trứng bỏ không, tu rồi như trứng nằm trong mẹ gà. Chưa tu người quá ra mai, tu rồi người đổi thành ra Phật thần. Chưa tu xác tục hồn trần, tu rồi xác tục hồn thần Phật tiên. Chưa tu bị khóa còn xiền, tu rồi mở khóa có thuyền chở đi. Chưa tu cái buộc cái trì, tu rồi lòng chẳng sự chia buộc ràng. Chưa tu hành động hoang mang, tu rồi hành động có đàn lối đi. Chưa tu hoàn cảnh chỉ huy, tu rồi hoàn cảnh có di chuyển mình. Chưa tu vì nắng phàm tình, tu rồi thấy kiếp phù sinh ra gì. Chưa tu vì quá mê si, tu rồi thấy chẳng vật chi bận lòng. Chưa tu vì mến bác đồng, tu rồi thấy bạc nó không cứu mình.
chưa tu chỉ biết hữu hình, tu rồi biết đến vô sinh cõi ngoài, chưa tu chờ chết quỷ lai, tu rồi chờ mãn kiếp đài Phật quy, chưa tu nguồn cội quên đi, tu rồi nguồn cội biết tri lối về, chưa tu lạc giảng đường mây, tu rồi thấy rõ kiến quê khứ hồi, chưa tu như cá mê mồi, tu rồi như thể trăng trôi trên dòng, chưa tu đời chẳng hề sống, tu rồi đời chẳng đeo bồng sự chi, chưa tu đành chịu ra thi, tu rồi thi ra nhưng kỳ thật không, chưa tu thật tướng khó trông, tu rồi thật tướng nhìn thông tận nguồn, chưa tu khi chết rối cuồng, tu rồi khi chết tỉnh tuồn như không, chưa tu chết chẳng thỏa lòng, tu rồi chết được yên trong tâm hồn, chưa tu chịu mãi vong tồn, tu rồi ra được ngoài dòng tử sanh, chưa tu chưa khỏi sầu thành, tu rồi vĩnh cửu nương mình lạc ban, chưa tu hết hiệp rồi tan, tu rồi tan hiệp thế gian không còn, chưa tu huệ mạng lần mòn, tu rồi huệ mạng vuông tròn hiển khai, chưa tu nở khổ kéo dài, tu rồi nở khổ một ngày ngắn đi, chưa tu đọa kiếp trường kỳ, tu rồi kiếp đọa mạng đi không còn, chưa tu tâm tổ hiếu vong, tu rồi tâm tổ cung đầm siêu thân, chưa tu lũy thế sầu tăng, tu rồi lũy thế như đăng đốt truyền, chưa tu chẳng tự độ yên, tu rồi sẽ được thừa duyên cứu người, chưa tu thân ra hồn rời, tu rồi thân ra hồn ngồi tòa sen, chưa tu thân chiếu tối đen, tu rồi thân chiếu hơn đèn sáng trinh, chưa tu ma quỷ còn gần, tu rồi ma quỷ quảng thần chạy xa, chưa tu xa Phật gần ma, tu rồi rần gần Phật xa tà ma đi, chưa tu chưa rõ quyền gì, tu rồi diệu pháp mâu ni thấm nhuần, chưa tu tay mắt như dình, tu rồi thâm việc chưa từng được thông, chưa tu còn tiểu ti lầm, tu rồi mở trí đại đồng từ bi, chưa tu kinh kệ bất tri, tu rồi kinh kệ khắc ghi trong lòng, chưa tu nay bưởi mây bồng, tu rồi như thể ba tầm luôn xanh, chưa tu không thiết sự lành, tu rồi sự thiện chặt dình trong tâm, chưa tu giống thiện chưa ngâm, tu rồi giống thiện nảy mầm lớn lên, chưa tu viết Phật thường quên, tu rồi việc Phật luôn bên đáy lòng, chưa tu quên kiếp trần hồng, tu rồi nhớ kiếp tạm không lâu bền, chưa tu sanh tử bỏ quên, tu rồi sanh tử là tên đứng đầu, chưa tu bị ngạn rút cầu, tu rồi bị ngạn cố bấu cho gần, chưa tu chỉ biết giả thân, tu rồi lấy giả độ chân đời mình, chưa tu tưởng Phật xa nghìn,
tu rồi thấy Phật với mình không xa. Chưa tu tự độ chưa qua, tu rồi tự độ độ tha đầy lòng. Chưa tu mà Phật không thông, tu rồi mà Phật được trông thấy đành. Chưa tu không thấy khổ sanh, tu rồi sanh khổ thấy rành từng ly. Chưa tu chưa thấy mê si, tu rồi thấy rõ những gì vô minh. Chưa tu quên mở tâm linh, tu rồi lo mở tánh mình không quên. Chưa tu tâm niệm bấp bênh, tu rồi tâm niệm như trên thạch bàn. Chưa tu buộc nở làng can, tu rồi nở gỡ không toan buộc vào. Chưa tu còn tánh hùng hào, tu rồi chỉ một lầm vào từ bi. Chưa tu nhân quả còn nghi, tu rồi nhân quả biết tri ba đời. Chưa tu tưởng kiếp thành thơi, tu rồi thấy rõ kiếp đời lao lung. Chưa tu để khổ đến cùng, tu rồi cứu sức dậy dùng cho ra. Chưa tu không thấy mình già, tu rồi thấy kiếp như hoa phải tàn. Chưa tu không thấy tuần hoàn, tu rồi thấy rõ nghiệp hoang xây dần. Chưa tu tưởng chẳng mắt thần, chưa tu rồi thấy rõ cái cân thiên đình. Chưa tu còn vui lòng mình, tu rồi mình chẳng để sinh vui lòng. Chưa tu trời rộng thấy không, tu rồi trời rộng thấy đông thánh thần. Chưa tu thân chỉ thấy thân, tu rồi thân thấy có chân linh hồn. Chưa tu chưa rõ vong tồn, tu rồi biết chết nhưng hồn không tiêu. Chưa tu chẳng thiết cầu siêu, tu rồi cần độ cho tiêu nghiệp đài. Chưa tu chẳng thấy đầu thai, tu rồi thấy việc sanh lai hồng trần. Chưa tu cứ để chết dần, tu rồi lấy chết đổi thân sống còn. Chưa tu vào cuối ra lòn, tu rồi lánh kiếp vô thường khiến sai. Chưa tu ăn một trả hai, tu rồi thì chẳng còn dây một điều. Chưa tu nhiều việc làm liều, tu rồi thiện ác bao nhiêu định rành. Chưa tu khi rẻ tu hành, tu rồi thấy kẻ làm lành kính yêu. Chưa tu ý quấy hay chiều, tu rồi ý quấy một điều không theo. Chưa tu giữ tở hùm béo, tu rồi hiền tở tượng treo Phật bàn. Chưa tu không giúp thế gian, tu rồi tìm cách mở đàn độ dân. Chưa tu còn tánh phạm trần, tu rồi như tánh Phật thần từ bi. Chưa tu mắt kệ ai nguy, tu rồi thấy kẻ khổ thì giúp ngay. Chưa tu vật chất khiến sai, tu rồi vật chất không lai được lầm. Chưa tu còn nhiễm hơi đồng, tu rồi bạc khó xui lầm bất minh. Chưa tu hiếu sát đẩy tình, tu rồi tập tâm hiếu sinh một niềm.
chưa tu tịnh độ không tìm, tu rồi tịnh độ ngày đêm cầu về, chưa tu trần tục còn mây, tu rồi trần tục không hề say xưa, chưa tu mỗi việc mỗi ưa, tu rồi biết nhịn biết chừa muốn ham, chưa tu đầy dậy tâm tham, tu rồi tham tâm đổi làm thi tâm, chưa tu huệ mạng tiêu trầm, tu rồi huệ mạng cố làm sáng lên, chưa tu còn ngã một bên, tu rồi đứng thẳng ngay trên đại đồng, chưa tu quan phê cõi lòng, tu rồi lòng có chủ ông tại nhà, chưa tu như bệnh trầm kha, tu rồi như có ma há cam lồ, chưa tu còn lát tam đồ, tu rồi phải vượt khỏi cơ luân hồi, chưa tu chìm nổi không thôi, tu rồi thì kiếp lưng dơi chẳng còn, chưa tu nghiệp tội khó mòn, tu rồi nghiệp tội như hòn sương mây, chưa tu tâm có thể khai, tu rồi như rút then gài nơi tâm, chưa tu đạo chẳng lo tầm, tu rồi đi đứng ngồi nằm đều tu, chưa tu quên pha trí ngu, tu rồi cố vẹt mây mù trong tâm, chưa tu chỉ thấy hương trầm, tu rồi hương khói thấy tâm ẩn vào, tu lòng chẳng quý bao, tu rồi lòng thấy giá cao vô cùng, chưa tu xử thế lạnh lùng, tu rồi xử thế mặn nồng kính yêu, chưa tu còn tánh tự kiêu, tu rồi càng phải biết điều tự khiêm, chưa tu kim cổ ít tìm, tu rồi lấy việc cổ kim xoay mình, chưa tu suy nhược ý tình, tu rồi tình ý sắc đinh can cường, chưa tu ít chịu suy lường, tu rồi thường xét mọi đường thật hư, chưa tu biết quỷ không trừ, tu rồi biết quỷ tự cứ xử liền, chưa tu đời dễ làm ghiền, tu rồi không để đời khiên giận lầm, chưa tu nhơ nhớp chập chồng, tu rồi thì phải lắm trong tâm hồn, chưa tu như lúc quỳnh hôn, tu rồi như thể trời cơn minh bình, chưa tu mình chẳng hiểu mình, tu rồi mình hiểu rõ tình mình hơn, chưa tu còn tiên ác nhân, tu rồi phải đổi danh thôn sĩ hiền, chưa tu tâm niệm đảo điên, tu rồi tâm niệm bình yên vững vàng, chưa tu ăn nói bướng càng, tu rồi ăn nói đàng hoàng phân minh, chưa tu còn kém đức tin, tu rồi tâm đức kiện trinh đủ đầy, chưa tu muốn một mình hay, tu rồi muốn khắp người tài như nhau, chưa tu phân biệt nghèo giàu, tu rồi bần phú như nhau đồng quyền, chưa tu luật kém hơn tiền, tu rồi tiền phải tùng quyền luật nghi, chưa tu bổn phận trốn đi, tu rồi bổn phận biết đi để làm, chưa tu phàm cứ để phàm, tu rồi phàm cố đổi làm thánh tiên,
Chưa tu thấy sống từ riêng tu rồi, thấy sống quan liên với người. Chưa tu xã hội bỏ rơi, tu rồi xã hội loài người biết lo. Chưa tu mặc kẻ đói nó, tu rồi nó đói biết lo cho người. Chưa tu viết nghĩa biến lời, tu rồi viết nghĩa vui tươi lo làm. Chưa tu còn nói Bắc Nam, tu rồi Nam Bắc chỉ làm một thôi. Chưa tu non nước bỏ trôi, tu rồi non nước tài bồi cho hưng. Chưa tu trước nghĩ cho thân, tu rồi trước nghĩ cho dân phận nhiều. Chưa tu lễ nghĩa bỏ liều, tu